A1 rồi em. Giờ thì có bát A1 rồi anh chị. A1. Em này là nè. Tức ơi. Cháu một súp với cả một cháo. Cháu ăn súp bánh mướt đấy là bánh mì ạ. Súp bánh mì. Cho cháu một cháo. Một cháo nhỏ trẻ em. Không, cháo của người lớn. À cháo. Cay để cả trẻ em ăn nữa. Thế 2 chảo luôn súp nhá. Súp bánh mướt Bộ không này cay. một miệng nước giòn này là nhờ hay là vô nhâm mà. Mà rồi bố quẩy bố đau đi đâu. Cái này là miếng nước mềm hay nước giòn này? Giòn luôn. Giòn như một quẩy. Giòn như một quẩy. Cái đi bố quẩy có biết mang. Cái này bố quẩy bán nước giòn đấy. A1 đi. A4 thì giòn. Đấy. Trong số bánh mướt bé 6 nhá. Bé chảo luôn. Bé miếng nước giòn của bạn là súp của bạn bé 6. Súp bánh mướt nhá. Hả? Đúng đó. Còn một cái chây nào đó mới được. Cái này một em ăn rồi. Một súp của bạn là chia đôi. Em thử ăn đi, nếu mà không nỡ cô đổi nữa chắc nhá. Với đặc tính bổ dưỡng và sinh khí huyết, lươn có tác dụng tăng cường dương khí, giúp lưu thông máu huyết, trị được chứng khô miệng và một số căn bệnh khác. Nói tới lươn thì không đâu nổi tiếng bằng Nghệ An. Mỹ lươn Nghệ An nổi tiếng vì vị ngon ngọt, đậm đà của nước dùng và đặc biệt là cách chế biến khác biệt không đâu có. Tôi ngồi đây luôn này, chỗ này này. Cho em cốc trà đá anh. Cho anh cốc trà đá. Con cầm anh ấy đang quay. Chưa ăn gì trắng miệng, cốc trà đá lại sót hết cả ruột. Em ơi, đây có mấy quán miến lươn thì quán nào ngon nhỉ em nhỉ? Ngõ 102 à? Anh thấy có mấy quán miến lươn đúng không? Ngõ 102. Quán này là quán chuyên về lươn các bạn ạ. Nếu mà nói về những quán chuyên về lươn và khi mà ăn cái món ăn thì có rất là nhiều lươn ý, chúng ta phải nói đến Nghệ An. Thì đây là một trong số những cái quán mà người ta mang cái sản phẩm món ăn của Nghệ An để người ta đem ra Hà Nội. Thực ra cái quán này thì bên mình đã đến tham khảo trước rồi. Tuy nhiên cái bạn Hoa Tiêu hôm nay bạn lại quên đường. Mặc dù là đến 2-3 lần rồi nhưng mà hôm nay đi vẫn nhầm đường. Nên mình đang đoán là những cái đường mà bạn đi nhầm vào chắc là do bạn lê la lê lết quán trà đá nào đấy là cái đường quen bạn đi. Bởi vì thực ra bạn này bạn lại không thuộc đường Hà Nội lắm. Dân thì Hà Nội nhưng mà không thuộc đường Hà Nội lắm. Đây là chúng ta đang trên đường phố Nguy Như Con Tum ra với cả Việt Tuân. Quán này thì mình sẽ có mục tiêu là mình quay vào lúc khoảng 8 giờ. Thấy chưa? Nhớ chỗ nào không? À, phố gì? Như Con Tum. Chuẩn chưa? À đây. Đây vâng. Lúc này là cũng không đông lắm nhỉ. Nhưng mà bây giờ là sớm. Bây giờ là 8 giờ kém 20. Đấy. Số bánh mướt bé 6 nhá. 2 chảo luôn. Ở đây là người ta có 2 tầng các bạn ạ. Phía bên trên này và bên dưới này này, chủ yếu là chúng ta sẽ ngồi bên dưới. Tuy nhiên thì bên trên thì người ta cũng có điều hòa. Mình lên đấy rồi thì cái phòng ở trên đấy thì nó cũng hơi bé. Được cái là điều hòa thì cũng rất là mát nhưng mà hơi bí. Đây này, quân chiếu lui vào đây cho các bạn nhìn này. Đây thì người ta phục vụ tất cả các cái món về lươn luôn và như kiểu là nhà hàng ấy. Có cháo lươn trẻ em này, miến nước lươn mềm này, miến nước lươn giòn này, súp lươn bánh mì, súp lươn bánh mướt. Bánh mướt này là chính là bánh cuốn ở ngoài Hà Nội các bạn ạ. Nhưng mà người Nghệ An thì người ta lại gọi là bánh mướt. Giá thì 40 đến 100 nghìn. Miến xào này, lươn om chuối đậu, lươn cuốn lá lốt. Những cái món này thì chắc là mình ăn theo cái kiểu mình ăn nhậu với cả ăn với cơm rồi. Lươn xào xả ớt này, súp hến bánh đa. Hôm nay là cái buổi đầu tiên mình ăn quán ở đây và người ta có nhiều món như vậy. Thực sự là mình cũng không biết là ăn cái món gì trước hoặc là mình nên review cái món gì cho các bạn. Chưa thấy phục vụ ra đây. Em chào anh ạ. Anh hôm nay anh đi cùng gia đình vui thế. Em phiền anh một tí cho em hỏi là nhà mình ở đây thường đến đây không anh? Thường. À thế ạ. Đến đây thì anh thường ăn món gì ở đây hả anh? Súp lươn ạ. Súp lươn ạ. À đấy là cái món mà mình tâm đắc nhất hả anh? Món mình hay ăn nhất ạ. À thế ạ. Vâng. Vì mình là lấy vợ Nghệ An cho nên là mình rất là hay ăn món súp lươn này. À, thế đây lại khách hàng Nghệ An luôn. Có trùng hợp quá không ạ?
Nhưng mà nghe có vẻ giọng anh là giọng Hà Nội nhỉ? Anh người Hà Nội. Mình ngay bên kia đường Lê Văn Lương thôi. À. Rồi anh lái chào đi đôi bác. Chào hai bạn. Chào hai bạn. Hai bạn ơi, mình phiền hai bạn một chút được không? Mình hôm nay mình muốn đến đây để mình tìm một món nào ngon nhất để ăn ấy. Hai bạn có thể gợi ý cho mình, gọi là hơi đường đột mình hỏi, mình gợi ý cho mình là ăn nên ăn món gì ở đây được không? Mình hả? Mình ăn miến lươn giòn. À thế là bạn hay ăn miến lươn giòn ở đây à? Đúng rồi. À đây là món bạn tâm đắc nhất đúng không? Mình thích ăn miến nước. À, ok, thế mình cảm ơn nhé. Đặt đơn áo rồi đây. Chào bạn. Bạn ơi, mình phiền bạn một chút được không? Mình muốn hỏi bạn là bạn có thường ăn ở đây không? À thế à? Thế đến đây thì bạn thường ăn món gì? Lươn xào giòn. À thế à? Đây là cái món bạn tâm đắc nhất à? À ok, thế mình cảm ơn nhé. Mình định ra mình hỏi các bạn là các thực khách ở đây xem là người ta thường ăn món gì, mà nếu mà người ta gọi món gì nhiều nhất thì mình sẽ ăn món đấy. Hỏi 3 người thì 3 món khác nhau. Mình không biết là chọn món gì nữa. Người thì súp lươn này, một người thì miến lươn giòn, miến lươn nước giòn, và một người thì là cái gì? Cuối cùng là gì nhỉ? Quên mất rồi, quên rồi. À, miến trộn, miến trộn. Chết rồi, mất chỗ. Bạn ơi, bạn nhường cho mình chỗ này được không? Mình chọn lúc đầu mình cảm ơn. Thôi chắc là mình sẽ gọi 3 cái món đấy đi. Thực ra hôm nay mình đi 2 người nhưng mà mình gọi 3 món, dư ra một món để review cho các bạn cũng được. Em ơi. Em ơi. Em ơi, cho anh một súp lươn bánh mì nhá, một súp lươn bánh mì này. Súp lươn bánh mì có loại 35, có loại 50, 50 loại. 35 với 50 thì 50 là có thêm cái gì ấy? 50 có thêm nhiều miếng, nhiều lươn hơn ạ. Nhiều lươn hơn. Còn thôi được rồi, thế thì cho anh cái suất 50 nhá. Ở đây em có súp lươn bánh mướt nữa thì em có thể em cho anh thêm một đĩa bánh mướt được không? Có. Gọi thêm đĩa bánh mướt đấy là bao nhiêu tiền? Riêng đấy đúng không? Ừ. Cái đĩa bánh mướt đấy là bao nhiêu tiền? Đĩa bánh mướt đấy là 10.000 một đĩa. 10.000 à? Thế cho anh một đĩa bánh mướt đấy nhá. Ngoài ra thì cho anh một miến nước lươn giòn và một miến trộn nhá. Ở đây miến trộn của em là bao tiền nhỉ? Mình bán 50.000 một đĩa. 50.000 một đĩa à? Thế thì cho anh một miến trộn đấy này, một miến nước lươn giòn và một súp lươn bánh mì và cộng thêm một đĩa bánh mướt. Vâng. Nhá. Miến nước giòn đấy ăn loại 40 hay loại 50? 40. Anh lượn nhỉ? Lấy cho anh loại 50 đi. Vâng. Nhá. Ok, cảm ơn. Đấy là mình gọi những cái món theo mình nghĩ là cơ bản nhất và là những cái món ăn nhanh tráng miệng vào buổi sáng, hoặc là ăn nhanh vào buổi sáng hoặc là buổi trưa. Bởi vì là mình cũng không đi sâu vào những cái món của nhà hàng nhiều ấy. Còn nếu như mà các bạn nào ví dụ như là bởi vì ở đây người ta có rất là nhiều món, các bạn mà muốn ăn thêm cái món nào chúng ta có thể đến đây để trải nghiệm thì tùy. Vậy vị trí hôm nay là mình gọi bao tiền nhỉ? Súp lươn là 50 này, thêm bánh mướt, đĩa bánh mướt nữa là 10.000 là 60 này. 60 với cả một miếng lươn giòn 50 nữa là 110, 110 một miếng xào 50 là 160.000. Thực ra nếu mà đúng ra gọi 2 suất thì khoảng tầm 100.000. Đấy là mình ăn cái suất tầm trung, không phải là tầm nhiều. Khi mà đi ăn như thế này, thực sự là mình nhớ lại cái kỷ niệm cái đợt mà đi Nghệ An, cái đợt đấy mình đi công tác ấy, mình còn giảng dạy mình đi công tác ở Nghệ An. Đợt đấy công tác khoảng 2-3 ngày. Về năm thì khoảng năm 2018 gì đấy, cái đợt đấy Nghệ An mưa bão cực kỳ to các bạn ạ. Gần như là đi đâu thế cây đổ rất là nhiều. Nếu mà mình làm video này mình sẽ kèm cho các bạn một vài cái hình ảnh mà mình chụp cái kỷ niệm ở đấy, cây đổ rất nhiều luôn. Và kể cả cái khách sạn mà mình ở nhá, hình như mình nhớ là khách sạn xanh hay sao ấy, là người ta bị sập cả cái mái xuống cơ, và nó tốc một bên mái nó bay hẳn sang cái sân bên kia. Thực sự đấy là một cái kỷ niệm rất là đáng nhớ. Ngoài ra thì cái bạn quản lý ở đấy, bạn có đưa mình đi ăn lươn và mình cũng rất là ấn tượng bởi vì nó rất là nhiều lươn luôn. Còn không biết là ở đây thì cái suất nó có nhiều lươn như là ở trong Nghệ An không các bạn ạ. Tí nữa chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm cái bát miến lươn đấy các bạn nhé. Vâng, cháu xin ạ. Của anh Diễn Tồn đây. Vâng ạ. Cô người Nghệ An gốc hả cô? Cô người Nghệ An gốc đấy. Thế nhà mình mở ở đây là bao nhiêu năm rồi đấy cô? Nhà mình mở đấy là được 2 năm rồi. 2 năm ạ? Sao 2 năm mà cô giỏi thế? Con thấy là cô nhà mình đông khách lắm đấy cô.
thì cũng là cái ẩm thực của Nghệ An, vậy là gọi là mình đưa cái đặc trưng riêng của quê mình. À thế ạ. Thế là trong đấy thì cô có bán cái sản phẩm này, cô có bán món về lươn không hay là cô ra đây cô mới làm? Ra đây cô mới làm, còn thực tế trong kia cô cũng làm nhiều món, nhưng mà vì là cũng phải là chắc nước, món gì cũng làm được cả. Cô ơi, thế tí nữa thì con xin phép con vào kia con trò chuyện với cô một tí nhá. Còn ở đây thì con cứ thưởng thức cho nó nóng đã. Tí nữa thì con xin phép trước nhá. Dạ vâng. Vâng, con cảm ơn cô ạ. Anh xin. Đây là súp lươn đúng không em? Dạ vâng, đây là súp lươn. Súp đây ạ. Đây là miến nước đúng không? Miến nước lươn giòn. Ok, anh cảm ơn. Em anh Ok các bạn ơi, đây bây giờ chúng ta ngắm nhá. Mình gọi 3 suất. Tổng lúc ấy bình tính ra có giá là 160.000. Ở đây là có súp lươn này. Ở đây là có súp lươn này. Bên trên cái súp lươn này mình thấy là có rất là nhiều mỡ. Nhiều mỡ ghê nhỉ. Ăn này cho là nó ngậy lắm đây này. Mình xem là bên dưới lươn nó như nào nhé. Bên dưới là có nhiều cả cái hành tây à? Đây đúng hành tây không ta? Hành tây đúng rồi. Nhưng mà người ta thái rất là mỏng nhé. Chính vì thế mà mình không chắc chắn nó là hành tây. Trong này lươn thì thực sự là mình thấy không nhiều như là mình ăn ở Nghệ An ấy. Lươn rất là mềm này. Còn đây là lươn giòn này. Lươn giòn này chắc là để dành cho cái món đây. Món miến lươn giòn của chúng ta đây. Món này là có giá 50.000 các bạn nhé. Bên trong là chỉ có miến và nước thôi. Và lươn giòn người ta lại để riêng ra như thế này. Cái này cũng là một cái mình nghĩ là cũng hình thức nó rất là hay. Nó thêm một cái bát nhưng mà nó sẽ, theo mình nghĩ là nó sẽ giữ cho lươn này nó giòn tại mọi cái thời điểm ấy. Còn nhiều quán là người ta cho thẳng lươn giòn vào trong bát luôn. Giòn sụm luôn các bạn ạ. Lươn nó có hương vị rất là ngon các bạn nhé. Ăn nó có cái vị của hải sản ấy. Nó rất là mạnh luôn chứ nó không giống như là lươn thông thường mình vẫn thường ăn nhá. Nhai kỹ vào thấy vị ngọt. Mình không biết tả nào nữa nhưng mà nó rất là mạnh luôn ấy. Nước nhạt, đậm đà này, nhưng mà nhạt vị xương. Miến này người ta cắt sợi ngắn rồi rất là dễ gắp. Miến rất là mềm. Miến rất mềm luôn các bạn ạ. Em về quận rồi nha. Ăn nước đậm đà, gia vị. Bây giờ mình nghĩ mình sẽ phải cho cái lươn này vào đây. Sở dĩ là mình ăn cái miến nước này trước ấy, bởi vì là nếu như mà không ăn nhanh thì nó sẽ bị trương. Miến này nó trương nhanh lắm mà trương lên ăn không ngon. Tương ớt ở đây không biết có đúng cái loại tương ớt Trung Thành này không ta? Tương ớt này chua chua ngọt ngọt. Cho vào đây nó sẽ biến vị của miến đi các bạn ạ. Cô ơi, cho con hỏi đây cô ơi, ở đây mình có ớt tươi không hả cô? À, cho con xin bát ớt tươi vậy ạ. À vâng, con xin nhá. Con xin cô đây, cái này con ăn nó mới hợp. Ớt này là tươi. Ăn miến, món miến là một trong những cái món mà dễ ăn nhất các bạn ạ. Nhưng mà mình là không thường xuyên ăn ý, bởi vì là cái món này ăn nó rất là nhanh đói. Cái này chỉ dành cho chị em nào mà ăn giảm cân ấy, thì ăn thường xuyên cái món này. Hôm nay có miến trộn đấy. Mình thấy có sự khác biệt ở cái miến lươn ở đây ấy. Cái nước này thì không ngọt, nhưng khi mà ăn với cả lươn thì nó lại rất khác. Cái lươn ở đây nó lại ngọt, nước nó hơi đậm đà gia vị thôi, nhưng mà khi ăn với lươn ấy nó khác biệt hoàn toàn. Thực sự là mình cảm thấy là nó ngon hơn rất là nhiều ấy. Ăn miến nhạt nhạt mềm, xong lại có thêm cái hương vị hải sản của lươn ấy. Lươn ở đây hương vị rất là mạnh luôn. Chứ em gửi một ly trà. Anh cảm ơn nhé. Trà đây bao tiền em? Trà đây là 3.000 ạ. 3.000 à? Với khách tự là không có tiền. À, tự phục vụ, tự lấy thì không mất tiền. Dạ vâng. Còn nếu mà gọi em thì 3.000. Dạ vâng. Anh phết. Rồi thế tự lấy, thế chết rồi. Thế vừa rồi là em nó lấy cho mình mất 3.000. Trời ơi, thằng này không cho mình lựa chọn. Mình tưởng nó tốt, hóa ra là không tốt tí nào, nó kiếm tiền. Đen quá.
Trời ơi, cho miếng ớt bà ăn ngon dễ sợ. Miếng rất là mềm các bạn ạ. Có một điều đặc biệt là lươn rất ngon. Bây giờ mình sẽ chuyển ra cái món thứ hai đi. Chắc lươn này cũng giống như lươn kia thôi. Bên dưới này là có đu đủ này, cà rốt này, đây là có cả dưa chuột này. Hết rồi, chỉ còn lại là miến thôi. Hơi chua một chút xíu các bạn nhé. Ngọt, thiên về chua nhiều hơn một chút, nhưng mà nó không lộ lên. Nó như kiểu là chua ngọt của nộm ấy các bạn. Nó kiểu nó là như vậy á. Đây sợi miến này. Sợi miến ở đây nó không dài, người ta cắt ngắn nó vừa miếng ăn rồi. Gần như gắp lên là vừa đúng một miếng ăn luôn này. Ăn đầu tiên mình thấy là nó chua các bạn ạ. Ăn nó đúng là cái hương vị nộm luôn, là chua chua. Mình nghĩ là phải kèm cái này vào này. Lươn ở đây thì rất ngon. Ăn kèm lươn mà mới ngon đó. Ở đây các bạn nhé, nếu mà cái món này mà không có lươn, bỏ luôn. Ăn nó chua chua. Cái phần này ăn không khác gì phần nộm. Ăn chua. Cái này nó bị ảnh hưởng bởi cái nước chua đấy. Tuy nhiên thì khi ăn cái này vào nó ăn tổng hòa lại ấy, thì mình thấy là nó có cái vị ngọt của lươn hơn. Và nó trung hòa được cái vị chua. Nó trung hòa được cái vị chua của bún và của cái phần mình tạm gọi là nộm này. Của miến và cái phần mình tạm gọi là nộm này này. Ăn nó cũng khá lạ so với cả một cái hương vị miến thông thường. Cái suất hai cái này của chúng ta là có giá là 50.000 này. Đây. Các bạn có thể gọi suất nhỏ hơn là 35.000, còn suất này là 50.000. 50.000 thì người ta bảo là nhiều lươn hơn. Ngoài ra thì mình gọi thêm cái đĩa này. Đĩa này là có giá là 10.000 các bạn nhé. Màu như kiểu là màu sốt vang luôn, bên trên có rất là nhiều váng. Hơi nhạt nhạt, có vị ngọt. Nó có hơi nó hơi kiểu nó hơi đắng đắng. Lươn này thì mình nghĩ là nó cũng giống như bao nhiêu cái lươn khác thôi. Ăn nó không nổi bật lên cái vị giống như là cái lươn giòn này. Có thể người ta nấu ở trong này thì cái hương vị lươn nó đã ra hết cái bát này rồi. Đúng rồi, hơi kiểu dạng như là ngọt xương của lươn ấy. Thực ra hương vị con lươn này thì mình cũng không biết cái hương vị nó như thế nào luôn. Thì thấy là nó kiểu nó dạng ngọt xương như các bạn ạ. Nhưng mà nó lại hơi ngát cái vị đắng ở đây. Vẫn chưa đủ cay. Có cay đâu? Không cay. Quay chưa? Đang quay à? Em ăn hôm em ăn bị qua cay á? Thế à? Cái ngon. Có cay. Có cay nhưng mà mình gần như mình không nhận ra luôn các bạn ạ. Bởi vì nó bị cái hương vị, cái quả ớt, 3 cái phát ớt đầu tiên mình ăn nó chi phối rất là nhiều rồi. Cho thêm tí nữa, cho nhận ra hẳn luôn. Miếng lươn này. Cái món này rất là dễ ăn. Bánh mì này khi mà nhúng với cả cái nước lươn ấy, nó rất là mềm. Ăn vào gần như là mình cho vào miệng là nó tan ngay trong miệng ấy. Ngoài ra thì nó có cái hương vị ngọt của lươn, không bị tanh. Nhưng mà mình có cảm giác nó hơi có một cái vị đắng một chút ấy. Miếng này đầy một mồm lươn sướng quá các bạn ạ. Ăn thì mình không phủ nhận cái việc ăn nó rất là dễ ăn. Bánh mì chấm với cả cái này, ăn vào nó tan luôn trong miệng này. Xong bắt đầu hút thêm nước mà ăn cảm giác rất là khoan khoái. Tuy nhiên thì về cái lươn trong nước này thì mình thấy là nó cũng bình thường. Nhưng mà nó có một cái vị lạ, đấy là
cái vị nó hơi đắng đắng. Thì nữa mình sẽ hỏi xem là cái bác chủ quán ở đây là cái hương vị đắng này nó là cái gì, và nó cũng tạo ra một cái chất riêng ấy cho cái bát súp này. Đó thì cũng có thể là sẽ có những bạn mà sẽ thích cái hương vị này. Bây giờ mình sẽ ăn cái bánh mướt ở đây nhá. Thì cái bánh mướt này cũng sẽ sử dụng cái nước súp nó giống hệt như là cái súp bánh mì. Chính vì thế mà mình sẽ chỉ gọi thêm bánh mướt thôi, mình không gọi thêm súp. Ăn rất là mát luôn nha. Cô ơi, lúc ấy cháu ăn miến ở ngoài kia ấy, cháu thấy nó hơi có cái vị đắng đắng một chút. Đó là hương vị của hành tắm đấy con ạ. Hành tắm nó có hơi vị đắng đắng một tí chứ mà nó thơm. Nó đặc trưng của vị lươn, nó ngon ở hành tắm đấy. Nhưng đấy là cái vị chuẩn của Nghệ An hay là do mình tự nghĩ ra đấy hả cô, hay như thế nào? Bởi vì gọi là vị chuẩn của Nghệ An đấy. Thế ạ? Đúng của Nghệ An là phải ăn có hành tắm, có cay, có nữa đấy. Đây hành tăm nó có trong này đúng không cô? Vâng, hành tăm đây. Đây. Ngoài Bắc mình thì lại không dùng cái hành này, thoạt là mình thấy nó có cái hương vị nó đắng đắng á. Hành tắm như thế này mới gọi là chuẩn hành tắm này. Đây ạ? Vâng. Ôi nhìn cái hành, cái củ hành nó bé tí này các bạn này. Vâng. Nó thay vì cái củ hành của mình nó phải to bằng cái đầu ngón cái, cái này là bé xíu luôn. Đây miền nước lạnh. Đúng là hơi có vị. Ăn đắng không? Đắng như kiểu là nước đắng luôn đấy các bạn ạ. Nó ăn đắng thế nhưng mà lấy trong cái bát nó phải có hành tắm thì nó mới ngon được đấy. Đấy nó lại đúng. Riêng lươn mà không có hành tắm không ngon được. Vâng. Cô ơi, ở đây là thường là mình bán cái khách hàng là người ta hay gọi là cái suất gì là nhiều nhất hả cô? Nói chung là tùy, hôm thì miền lươn, hôm thì sốt, hôm thì chảo, tùy. Thế là không có cái món nào nó trội hẳn lên hả cô? Món nào tất nhiên là sốt bánh mướt là nó vẫn trội hơn đấy. Ở đây là cô cân để cho nó đều hả? Vâng, chính xác đấy. Vâng. Đây cô đang làm miến trộn đây nhỉ? Đây là cô làm miến nước đấy. Miến nước à? Hai chảo, một chảo cuốn này, một chảo bể sọ này. Nhà mình ở đây là thời gian mở cửa trong ngày như nào cô? Nhà mình ở đây mở là thời gian là từ 6 giờ sáng đến 2 giờ chiều. Vâng. Chiều từ 5 giờ đến 10 giờ đêm ạ. Cái quán này ngày xưa mình rất hay ngồi các bạn ạ. Khi cái thời kỳ mà mình đi làm dân thị trường ấy. Quán này ở đây là một trong những quán nước đông nhất của khu vực như Con Tum này. Chỗ này như là giao với cả phố Vũ Trọng Phụng, giao cả phố Vũ Trọng Phụng ngay ở phía đầu kia các bạn này, đối diện với cả cái tòa nhà cao ở bên này này, tòa nhà building cái gì đấy, center này. Rồi anh xin trả đá mấy nghìn em? 3.000 à? Ở đây người ta rất là tiện nhé, là người ta để có một viên gạch như này, xong bắt đầu cho này lên trên, thế là chúng ta ngồi luôn lên trên này luôn. Về cái quán lươn đi các bạn ạ, nếu mà nói về cái cảm xúc đến thời điểm bây giờ, đầu tiên mình thấy nổi bật nhất là cái lươn khô ở đây. Lươn khô ở đây ăn đặc biệt ngon các bạn ạ, ăn nó rất là ngọt luôn. Mình đánh giá đầu tiên là miến nhá, miến nước nhá, thì nước ăn nó nhạt nhạt, nó thanh thanh, ăn không với miến không ngon, nó chỉ mang hương vị mát thôi. Nhưng mà khi mà ăn kèm với cả cái lươn khô ấy, thì ăn lại cho ra cảm giác rất là ngon. Ok, đối với cả phần miến mình đánh giá ngon, đáng để ăn. Tuy nhiên đối với cả cái phần mà súp lươn ấy, súp lươn ăn với cả bánh mướt và bánh mì thì mình thấy là ăn đối với mình thì nó không động lại cái gì cả. Tuy nhiên thì đây là mình nghĩ rằng là cái hương vị nó hơi kén khách, bởi vì nó hơi có cái vị đắng ở trong đấy ấy. Mà cái vị đắng này theo như chị chủ quán chị bảo đây chính là cái hương vị chính của Nghệ An, thì có thể cái này nó sẽ phù hợp với cả một số bạn. Còn đối với cả cái món mà miến trộn ấy, miến trộn thì mình nghĩ rằng là đánh giá phe một chút thì nó ăn nó rất là dễ ăn, đặc biệt là vào cái mùa hè nóng nực này, ăn nó chua chua này, theo như mình nghĩ là nó dễ ăn thôi. Còn đối với mình thì mình cũng sẽ không ăn lại cái món này. Tuy nhiên thì bạn nào mà thích ăn cái hương vị chua ngọt như vậy thì có thể là các bạn cũng nên thử xem sao, bởi vì có thể cảm nhận của bạn nó cũng sẽ khác của mình. Đây là lần đầu tiên em ăn, nhà em cũng ở gần đây. Em gọi miến lươn giòn thôi. Em thấy là lươn giòn này, vị hành rất là thơm. Em cho một chút hạt tiêu vào nữa thì nó sẽ làm cho cái vị nó ấm hơn và nó thơm hơn. Nước ngon. Góp ý à? Em nghĩ rằng là họ làm ở trong cái thố này cũng rất là hay này, nhưng mà hơi bị nóng. Nhưng họ mang ra là họ phải cho một cái đĩa này. Đây là cái đĩa này em lấy là từ bàn bên cạnh họ ăn cái món bánh ướt gì trước. Em cho cái đĩa vào đây để cho nó, thứ nhất là làm khi mà nhân viên bê ra cũng đỡ nóng.
Cái thứ hai là trông nhìn nó cũng lịch sự hơn. Và khách ăn nó họ muốn di chuyển cầm cái thố này vào trực tiếp thì sẽ bị nóng tay. Cũng thỉnh thoảng thôi. Anh thường gọi món gì ở đây anh nhỉ? Món súp này, bánh mướt hoặc bánh mì. Nghĩ là ăn thì nó cũng được. Kiểu bây giờ cũng ăn một số hàng lươn Nghệ An một số chỗ rồi. Nói chung là cũng được. Anh có góp ý gì cho quán không anh? Không, mình nghĩ thế này là ổn rồi. Mọi thứ là ổn rồi. Dạ vâng, em cảm ơn anh nhé. Đợt này mình có làm thêm một cái trang YouTube khác ấy, để mình đăng những cái cảnh hậu trường tạm thời trong cái thời kỳ này. Tuy nhiên thì về sau mình sẽ có kế hoạch mình sẽ sử dụng kênh này để làm ẩm thực trên toàn lãnh thổ của Việt Nam. Thì nếu như các bạn muốn ủng hộ mình, các bạn hãy click vào cái đường link ở bên dưới bình luận đầu tiên của mỗi video các bạn nhé. Ngoài ra mình có một nhóm để các bạn có thể vào đó đóng góp những cái địa điểm ăn uống ngon mà các bạn biết. Quý vị và các bạn đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ video các bạn nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.